Hi, xin chào các bạn. Thì trên tay mình lại là một chiếc kính mới nữa đây. Thì dạo này mình review kính xem phim hơi nhiều á, nhưng mà chiếc kính này đặc biệt cái là khi mà đeo chiếc kính này lên á là các bạn có thể biến bất kỳ cái bộ phim nào các bạn đang xem thành một bộ phim 3D đẹp mắt, và không cần gắn thêm phụ kiện nào nè, không cần cài thêm ứng dụng nào nữa, chỉ cần bấm nút và xài thôi. Và còn một điều nữa là nó tạo có một cái màn hình ảo to đùng trước mắt luôn, màn hình lên tới 500 inch nha. Nó lại là cái màn hình 500 inch to nhất mà mình từng review. Bây giờ mình đập hộp xem bên trong chiếc kính này nó như thế nào cho các bạn xem nha. Ok, vô việc thôi nào. Ok, đây là chiếc kính sau khi mình lấy trong hộp ra nè. Đó. Cái mình thích á, là cái dòng X-Real á, càng thiết kế về sau nó thiết kế cái gọng này mịn, láng mịn, phần này nó thiết kế ôm cảm giác sang lắm. Và cái phần gọng này nè, nó thiết kế cũng thông minh hơn nữa, bằng cao su dẻo, nó ôm tay lắm. Nếu các bạn đã xài nhiều qua những dòng kính như Nreal nè, hoặc X-Real đời đầu á, X-Real E2 Ultra rồi, thì cái gọng nó cứng, nó ôm sát lỗ tai, có thể gây đau tai. Còn này nó thiết kế thông minh hơn rồi, nó ôm tai nhưng mà vẫn nhẹ nhàng lắm. Và đặc biệt là cái phiên bản 1S này nè, nó có màu xanh là màu xanh coban, nhìn nó sang hơn, nhìn nó phong cách thời trang hơn so với những cái bản màu đen trước đó. Mình thì mình thích cái bản màu xanh này còn hơn bản bên X-Real One Roll nữa. Mình đeo cho các bạn xem nha. Nó thì với cái trọng lượng là 82 gram, nó nhẹ hơn dòng X-Real One Roll. Cái điểm mũi nó thiết kế cũng thông minh hơn nữa, nó cũng ôm vào cái thành mũi và đeo cảm giác nhẹ nhàng dễ chịu lắm nha. Nó tóm lại là thiết kế mới á, nó nhẹ hơn, êm hơn, đeo dễ chịu hơn. Thì cũng như các dòng kính X-Real khác á, mà nếu các bạn thấy đeo kính này chưa thấy phù hợp với vị trí mắt, chưa thấy thoải mái á, thì các bạn có thể chỉnh gọng kính nha. Đó, ok như vậy, bẻ cho cái đó, thấy không? Đó, mình chỉ cần bẻ lên cái đó, đó, hai cái nó song song như là phù hợp vị trí mắt nè. Khi nào thấy chưa phù hợp, ví dụ mà các bạn đeo thấy cái tròng mắt nó chỉ lên quá vậy thì mình bẻ xuống, còn chỉ xuống quá thì mình bẻ lên. Đó, đó. Và các bạn có thể nhìn đây nè, nó có một cái chỗ này để mình lấy ra cho các. Đó, thì cái chỗ thiết kế này là chỉ trên những dòng kính X-Real mới mới có nha. Cái chỗ đó là dùng để cắm thiết bị gọi là X-Real Eye. Khi cắm cái thiết bị ấy vô thì nó sẽ tạo ra một cái không gian 6DOF. Thì 6DOF là nhìn là nó tạo một cái màn hình ảo trong không gian này nè, rất to trước mặt trong căn phòng các bạn. Các bạn có thể tự do di chuyển thoải mái, các bạn đi tới đi lui, xoay vòng đi đâu cũng được á, thì cái màn hình nó vẫn nằm ở đó, nằm tại vị trí đó, nó tạo cảm giác như thật mà nó không gây cho mình mỏi mắt, xem đã hơn nữa. Đó, thì trên đây mình có để là 0DOF nè, 3DOF nè, 6DOF nè. Đó, các bạn có thể xem qua tham khảo ha. Đặc biệt năm nay đối với cái dòng One S, cái hệ thống loa Dynamic của Bose được tinh chỉnh âm thanh to hơn, ấm hơn, bass nó nghe hay hơn, và cái âm thanh nó cũng ít lọt ra ngoài hơn nữa. Khi mà đeo chiếc kính này là cái người ngồi kế bên khoảng nửa mét là không có nghe đâu nha. Nói về cái nút bấm á, thì tất cả các nút bấm vật lý nó đều tập trung bên cái phần gọng kính bên tay phải nha. Cái nút này đó, gọi là nút Quick Action, thì mình có thể cài nhiều tính năng lắm, nhưng mà hiện tại nó được cài mặc định là mình chỉnh cái độ rộng màn hình. Khi mình cần mình nhấn cái là nó sẽ đổi tỷ lệ màn hình, giống như rập phim này, hoặc tỷ lệ 16:9, hoặc cái màn hình cong siêu rộng luôn này, nó gọi là ultra wide á. Và còn một điều nữa là theo mình tìm hiểu á, là trên chiếc kính này nè, nó có cái chứng chỉ bảo vệ mắt nha. Cái chứng chỉ gọi là TUV Raylan, là nó giúp mình sử dụng kính này lâu hơn, không có bị ánh sáng xanh, không bị mỏi mắt. Để bây giờ mình cho các bạn xem bên trong chiếc kính này nó hiển thị như thế nào nha.
Đó thì các bạn thấy hình ảnh nó sắc nét đẹp không? Tại vì trên cái kính X-Series One S này nó trang bị cái tấm hình mới nhất, tấm hình Micro OLED của Sony, và nó nâng độ phân giải từ 1080 lên thành 1200p. Thì bình thường nó là các khung hình nó là tỷ lệ là 16:9, còn trên chiếc kính này nè nó nâng lên thành 16:10, nó tạo cái khung hình dọc cao hơn chút nè. Nó khiến cho các bạn xem bộ phim nó cảm giác như nó to hơn, nó to cao hơn chiều dọc. Và còn rất nhiều cài đặt setting khác để các bạn có thể tùy chọn tỷ lệ khung hình phù hợp với mắt mình á. Và các bạn cũng có thể chọn kích thước màn hình to nhỏ để xem cho nó đã nè. Ở đây là mình chọn cái màn hình lên tới 500 inch luôn nè. Đó. Mà muốn được 500 inch là các bạn phải chỉnh cái khoảng cách lên tới 10 mét nha. Và tần số quét nó thì cũng giống như mấy chiếc kính khác tại trước của nó thôi, là 120 Hz, nó làm cho hình ảnh mượt mà hơn. Đó thì khi được trang bị cái tấm hình mới nhất á, thì chiếc kính này nó cũng nâng luôn cái độ sáng là 700 nit. Thì như mấy clip trước mình có nói, cái độ nit đó là khi mà mình đi ra ngoài trời sáng á, nó sẽ giúp mình hạn chế ánh sáng lọt vào và nhìn trong kính nó rõ hơn. Đó thì sau khi mình trải nghiệm nhiều cái dòng kính á, thấy cái dòng kính X-Trio này thiết kế hay lắm nha. Khi mà mình di chuyển con mắt nè, cái màn hình nó không có di chuyển liền, nó sẽ di chuyển chậm phía sau á. Còn các bạn chọn cái nút Piston X á, nó sẽ chuyển sang chế độ ăn co, là neo cái màn hình trong không gian. Bình thường á, những chiếc kính khác á, nó không có 3D OF đâu. Mấy chiếc kính đời trước đó là các bạn muốn có 3D OF á, là các bạn phải mua cái cục X-Trio Beam Pro, thì gắn cái cục đó vào kính á, nó mới có cái chế độ rồi neo màn hình trong không gian. Còn những dòng kính đời mới nhất của này nè, giống như X-Trio One S nè, X-Trio One Pro đó, thì nó được trang bị con chip gọi là X1. Con chip này là con chip chuyên xử lý điện tố không gian, nó được X-Trio thiết kế riêng cho các dòng kính của họ. Đó nên cái việc xử lý hình ảnh và xử lý không gian á, nó được thực hiện trực tiếp trên kính luôn. Nó tạo ra hình ảnh có chất lượng độ trễ cực thấp và hình ảnh đẹp mượt. Nhưng mà còn cái lý do thật sự mà để các bạn quan tâm mua chiếc kính này nữa, ngoài cái việc là hình ảnh sắc nét đẹp, là có 3D OF xử lý trực tiếp trên kính luôn, thì nó còn một cái tính năng nữa gọi là chuyển đổi hình ảnh từ 2D sang 3D. Thì như đầu video mình có nói á, là khi các bạn xem một bộ phim YouTube á, các bạn chỉ cần nhấn nút cái là nó chuyển đổi bộ phim đó từ 2D sang 3D luôn. Đó thì bên trong kính này nè, khi các bạn vô đây các bạn chọn tính năng gọi là Real 3D, xác nhận là nó chuyển đổi hình ảnh từ 2D sang 3D luôn. Thì thật sự mà nói mà khi mình cầm cái điện thoại mình quay lên hình ảnh bên trong chiếc kính này nè, chắc bạn xem á, nó chưa thể hiện được chiều sâu của hình ảnh, nó chưa thể hiện được độ nổi của 3D. Khi nào các bạn đeo chiếc kính này lên và trải nghiệm thật sự mới thấy được hình ảnh nó nổi. Ok, nãy giờ mình khen chiếc kính này quá trời rồi, giờ mình nói phần chưa ngon của chiếc kính này nha. Đó, các bạn nhìn thấy cái phần gương phản xạ này nè, thì nó vẫn còn sử dụng cái công nghệ cũ, công nghệ của các dòng kính trước gọi là bird patch. Thì cái công nghệ này nó có nhược điểm là khi mà các bạn đeo vô như nè, đó, khi mà các bạn mặc cái áo màu trắng hoặc xung quanh phía sau mình nè nó có cái nền màu trắng đi, thì khi các bạn chơi game hoặc coi phim mà tối thui, ví dụ đang coi phim ma thì tự nhiên có phần màu trắng trắng vậy đó, hoặc đang chơi game đi, mình đang cần cái khung cảnh tối thui hết, tự nhiên phần phản xạ nó chiếu trắng trắng này nó gây mình mất tập trung. Thì khi các bạn nâng cấp lên cái chiếc kính X-Trio One Pro nó sử dụng cái công nghệ thấu kính mới nó sẽ xử lý được cái phần đó. Còn chiếc kính này hiện tại nó vẫn sử dụng cái đời giống như các thế hệ trước, công nghệ gương phản xạ giống như thế hệ trước, nên nó vẫn còn cái nhược điểm đó. Và cái vấn đề thứ hai là cái tính năng mà chuyển từ 2D sang 3D thì khi mà các bạn đổi sang chế độ đó bắt buộc các bạn phải đánh đổi như sao? Tức là khi mà bật chế độ đó lên là cái khung hình nó khóa tại 30 fps. Nếu các bạn xem phim, tất cả phim thì 30 fps nó vẫn mượt đẹp, nhưng mà khi các bạn chơi game mà cần cái khung hình nó lia nhanh giống như cái bắn súng này nè, con mắt mình di chuyển thường xuyên hoặc cái khung hình nó chạy qua chạy lại thường xuyên thì 30 fps không có đủ, phải 60 fps nó mới mượt. Thì khi bật cái chế độ đó lên mà chơi game nó sẽ gây nhức mắt, mau mỏi mắt lắm. Ok, vậy tóm lại là cái chiếc kính X-Trio One S này dành cho ai? Thì dành cho các bạn là thích đam mê công nghệ, thích trải nghiệm đồ mới giống như mình này nè, có thể mua về trải nghiệm. Hoặc dành cho các bạn mà hay đi công tác thường xuyên, hay di chuyển, đi tàu lửa, máy bay thường xuyên, cần một cái màn hình rời, cần một cái rạp phim di động mang theo bên mình, thì đây là một lựa chọn mà mình đề xuất tuyệt vời nha. Đó, tại vì cái chất lượng hiển thị hình ảnh nó rất đẹp, và cái phần âm thanh của Bose này nè nghe quá đã rồi. Còn nếu các bạn không phải trường hợp trên thì thích mua về đây nằm trên sofa, nằm trên giường trải nghiệm coi phim, khỏi sợ làm phiền vợ con gì á, nằm ra coi phim, khi nào chán thì cất, mai thích thì lấy ra xài đó. Ok, cuối cùng nói về giá thì giá của chiếc kính X-Trio One S đang được bán là 15.990 ngàn tại tất cả các cửa hàng như Cellphone S nè, Thế giới di động hoặc FPT Shop đó, còn nó là Nextshop hoặc Dinoset. Thì qua đây mình cũng xin cảm ơn là Phương Linh JSC, đơn vị phân phối chính hãng của X-Trio tại Việt Nam đã tài trợ sản phẩm này. Mọi thông tin liên hệ của Phương Linh JSC mình sẽ để trong phần mô tả, nếu các bạn quan tâm các bạn có thể click vào xem nha.
Thì đó, trên đây toàn bộ những review, những đánh giá của mình về chiếc kính Xreal One X này. Thì nếu các bạn thấy video này hữu ích á, và thích video này, cho mình xin một like, một share và nhớ nhấn nút đăng ký để theo dõi những video mới nhất của mình nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Bye bye.